Ukraine nổ tung máy bay laser tối mật của Nga, nguyên mẫu A-60 thành tro chỉ sau một đòn tập kích. Ukraine tuyên bố đã phá hủy nguyên mẫu máy bay mang vũ khí laser A-60 của Nga trong một cuộc tập kích lớn vào tỉnh Rostov ngày 25 tháng 11. Cuộc tấn công sử dụng tên lửa hành trình Neptune và hàng chục UAV tự sát Bas đánh trúng nhà máy Beriev tại thành phố Taganrog. Video lan truyền cho thấy chiếc A-60 từng được sử dụng để thử nghiệm vũ khí laser từ thời Liên Xô, bốc cháy dữ dội và phát nổ. Ảnh vệ tinh sau đó xác nhận máy bay đã bị phá hủy hoàn toàn, trong khi một chiếc thử nghiệm khác, A-52LL, cũng bị hư hại nặng. Nguồn tin Nga cho biết khoảng 50 UAV và 3 tên lửa đã được Ukraine triển khai trong đòn tập kích. Dù Nga khẳng định sân bay không thiệt hại về nhân lực và hạ tầng, nhưng việc hai máy bay để tháo dỡ bị tiêu diệt được xem là tổn thất đáng kể, đặc biệt với chương trình vũ khí laser trên không mà Moscow từng kỳ vọng. A-60 là dự án bắt đầu từ thập niên 1970, trang bị pháo laser có tầm bắn khoảng 40 km, từng được thử nghiệm bắn hạ khí cầu từ độ cao 10 km. Chiếc bị phá hủy lần này là nguyên mẫu duy nhất còn tồn tại.